Chúng ta đều biết rằng việc sống gần gũi với thiên nhiên mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi tại sao cây xanh lại có sức hấp dẫn kỳ lạ đến vậy? Vai trò của cây xanh trong việc sản xuất oxy và hấp thụ khí CO2 là điều không thể phủ nhận. Chúng ta hít thở bầu không khí trong lành nhờ vào quá trình quang hợp của cây xanh. Tuy nhiên, lợi ích của cây xanh còn vượt xa hơn thế. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng việc tiếp xúc với thiên nhiên, đặc biệt là cây xanh, có tác dụng giảm căng thẳng, lo âu và trầm cảm đáng kể. Chỉ cần một khoảng thời gian ngắn ở trong công viên hoặc vườn cây cũng đủ để chúng ta cảm thấy thư thái và sảng khoái hơn. Ngoài tác dụng lên tinh thần, cây xanh còn có lợi ích cho sức khỏe thể chất. Các nghiên cứu đã chứng minh rằng sống gần cây xanh giúp giảm nguy cơ mắc các bệnh về tim mạch. Điều đáng ngạc nhiên là cây xanh còn có khả năng tác động đến hành vi của con người. Nghiên cứu cho thấy rằng những người thường xuyên tiếp xúc với thiên nhiên có xu hướng trở nên tử tế và khoan dung hơn. Thậm chí, việc tăng diện tích cây xanh trong một khu vực còn giúp giảm tỷ lệ tội phạm. Cụ thể, cây xanh có khả năng giảm thiểu tội phạm trong cộng đồng. Theo thống kê, cứ mỗi 10% diện tích có tán cây bao phủ tăng lên, tỷ lệ tội phạm lại giảm, tùy theo từng loại hình. Chẳng hạn, tội phạm bạo hành, ma túy và trộm cắp giảm tới 11,3%, trong khi các cuộc ẩu đả giảm khoảng 10,3%. Vì vậy, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, việc trồng thêm cây xanh có thể là một biện pháp hiệu quả để tăng cường an ninh và tạo dựng một cộng đồng an toàn hơn. Cây xanh không chỉ nuôi dưỡng môi trường sống mà còn nuôi dưỡng cả tinh thần và đạo đức con người. Vậy bạn có bao giờ tự hỏi liệu những cây xanh xung quanh ta có thể cảm nhận được những gì đang diễn ra không? Nghe có vẻ hoang đường, nhưng một thí nghiệm nổi tiếng vào những năm 1960 đã đặt ra câu hỏi này và gây ra không ít tranh cãi. Cây cối có cảm xúc không? Thí nghiệm của Cliff Baxter. Cụ thể, vào năm 1966, Cliff Baxter, một chuyên gia về máy dò nói dối của CIA, đã thực hiện một cuộc thử nghiệm táo bạo. Ông kết nối một cây huyết dụ với máy dò nói dối và quan sát các phản ứng của cây khi ông thực hiện các hành động khác nhau, như đốt lá cây hoặc chỉ tưởng tượng về việc đốt lá cây. Điều đáng kinh ngạc là máy dò nói dối đã ghi nhận những biến đổi rõ rệt trên đồ thị mỗi khi Baxter có ý định gây hại cho cây. Các đường cong trên đồ thị giống hệt như những gì chúng ta thường thấy khi một người trải qua cảm xúc sợ hãi hoặc căng thẳng. Từ kết quả này, Baxter đưa ra giả thuyết rằng cây cối có một dạng cảm nhận cơ bản, primary perception, ám chỉ rằng thực vật có khả năng nhận thức và phản ứng lại với môi trường xung quanh, bao gồm cả ý nghĩ và cảm xúc của con người. Một phát hiện gây tranh cãi. Thí nghiệm của Baxter đã gây ra một làn sóng tranh cãi lớn trong cộng đồng khoa học. Nhiều người cho rằng kết quả thu được là do lỗi kỹ thuật hoặc do sự trùng hợp ngẫu nhiên. Tuy nhiên, cũng có không ít người tin rằng đây là bằng chứng cho thấy thực vật có một dạng ý thức nào đó. Hầu hết các nhà khoa học đều tỏ ra hoài nghi về tuyên bố của Baxter vì thí nghiệm của ông không đáp ứng các tiêu chuẩn khoa học chặt chẽ, bao gồm tính lặp lại, kiểm soát biến số và sử dụng thiết bị đo phù hợp. Các nhà sinh học thực vật nhấn mạnh rằng cây cối có khả năng phản ứng với môi trường. Nhưng sự phản ứng này liên quan đến các yếu tố vật lý và hóa học, chẳng hạn như ánh sáng, nước, chất dinh dưỡng và stress từ môi trường, chứ không phải là cảm xúc hay ý định của con người. Thí nghiệm của Cliff Baxter về cây cối cảm nhận cảm xúc con người được coi là một ý tưởng hấp dẫn, nhưng nó thiếu bằng chứng khoa học đáng tin cậy và cũng không được công nhận trong giới khoa học. Nhưng nó đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều câu chuyện, lý thuyết và tranh luận về khả năng cảm nhận của thực vật. Thí nghiệm này được nhắc đến trong nhiều cuốn sách về chủ đề tâm linh, kết nối sinh học và khả năng giao tiếp với thiên nhiên. Một số thí nghiệm hiện đại cũng tiếp tục khám phá liệu thực vật có phản ứng với các yếu tố phi vật lý như âm thanh hay rung động hay không, nhưng vẫn chưa có bằng chứng nào xác nhận rằng cây cối có thể nhận thức như Baxter từng tuyên bố. Tại sao nó được lan truyền rộng rãi?
Tuy không có cơ sở khoa học vững chắc nhưng nó lại trở nên nổi tiếng vì nó kích thích trí tưởng tượng và tò mò của con người về mối liên hệ tiềm tàng giữa thực vật và cảm xúc. Hiện tượng này có thể giải thích từ một hiệu ứng phổ biến trong xã hội là hiệu ứng placebo. Nói cách khác, người ta thường tin vào những gì mình muốn tin, và khi một thí nghiệm như vậy được chia sẻ rộng rãi, nhiều người sẽ dễ dàng chấp nhận nó là sự thật. Ngoài ra, thí nghiệm này cung cấp một lời giải thích đơn giản và dễ hiểu cho một hiện tượng phức tạp như sự sống và cái chết. Và trong số người chia sẻ thí nghiệm này với mục đích giáo dục, nhằm nhấn mạnh tầm quan trọng của lời nói và cách chúng ta ứng xử với nhau. Đến đây, nếu ai không biết rõ hay chưa từng nghe hiệu ứng placebo thì hãy tiếp tục xem clip này nhé. Hiệu ứng placebo là gì? Hiệu ứng placebo hay còn gọi là hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý thú vị. Trong đó, một người trải nghiệm những thay đổi về sức khỏe hoặc tâm lý tích cực sau khi sử dụng một phương pháp điều trị hoặc được cho một loại thuốc mà về mặt y học không có tác dụng trực tiếp, chỉ vì họ tin tưởng rằng nó có tác dụng chữa bệnh. Nói cách khác, hiệu quả của phương pháp điều trị này chủ yếu đến từ niềm tin của người bệnh vào phương pháp đó. Thuật ngữ placebo xuất phát từ tiếng Latin, nghĩa là tôi sẽ làm hài lòng, I shall please, ám chỉ rằng phương pháp điều trị có thể làm hài lòng người bệnh, ngay cả khi không có tác dụng sinh học trực tiếp. Tại sao hiệu ứng giả dược lại đáng quan tâm? Hiệu ứng giả dược cho thấy sức mạnh của tâm lý con người. Nó cũng cho thấy rằng niềm tin có thể ảnh hưởng đến kết quả của một thí nghiệm, ngay cả khi thí nghiệm đó được thiết kế để kiểm soát các yếu tố tâm lý. Nguồn gốc của hiệu ứng. Hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý đã được quan sát và ghi nhận từ rất lâu đời. Tuy nhiên, việc nghiên cứu khoa học về nó chỉ bắt đầu từ thế kỷ 20. Y học cổ đại và Trung Cổ. Nhiều nền văn hóa cổ đại như Hy Lạp, La Mã, Ấn Độ đã sử dụng các phương pháp điều trị không chính thống dựa trên tín ngưỡng, tôn giáo, tâm lý, nghi lễ và các chất liệu tự nhiên để chữa bệnh. Những phương pháp này thường đi kèm với những lời khẳng định về hiệu quả của chúng, tạo ra một dạng hiệu ứng placebo sơ khai. Người bệnh thường tin tưởng mạnh mẽ vào khả năng chữa bệnh của những phương pháp này, dẫn đến sự cải thiện tình trạng sức khỏe, dù các biện pháp đó không thực sự có tác dụng sinh lý. Các thầy thuốc cổ đại như Hippocrates và Galen đã sử dụng sức mạnh của sự thuyết phục và niềm tin để hỗ trợ trong điều trị. Tác dụng của các phương pháp này thường dựa nhiều vào sự tin tưởng vào năng lực của thầy thuốc hơn là hiệu quả của phương pháp điều trị. Y học truyền thống. Trong các nền y học truyền thống như Đông y, các bài thuốc thường được kết hợp với các phương pháp châm cứu, bấm huyệt và các lời khuyên về chế độ ăn uống, lối sống. Những yếu tố này không chỉ tác động sinh lý mà còn tạo ra một hiệu ứng tâm lý tích cực. Khái niệm giả dược lần đầu tiên xuất hiện trong y văn vào thế kỷ 18. Vào thời điểm này, các bác sĩ đôi khi kê các phương pháp điều trị không có tác dụng để trấn an bệnh nhân. Trong cuốn A New Medical Dictionary 1811, giả dược được định nghĩa là một phương thuốc có mục đích làm hài lòng bệnh nhân hơn là chữa trị thực sự. Nghiên cứu khoa học hiện đại. Một trong những nghiên cứu nổi tiếng nhất về hiệu ứng placebo là những năm Thế chiến thứ hai, khi những điều tuyệt vời của hiệu ứng giả dược lần đầu tiên được vào nghiên cứu khoa học sau các quan sát và những buổi tiến hành nghiên cứu bởi Henry Beecher, một bác sĩ Harvard khi ông làm nhiệm vụ quân y trên chiến trường châu Âu. Trong trận đổ bộ vào miền Nam Italia, quân Mỹ bị thương quá nhiều đã khiến cho nguồn cung morphine giảm đau cạn kiệt. Một y tá của ông sau đó đã buộc phải nói dối với các thương binh rằng cô đang tiêm thuốc giảm đau cho họ, trong khi thực tế, đó chỉ là những ống tiêm chứa nước muối sinh lý. Thật ngạc nhiên, Beecher sau đó đã quan sát thấy có tới 40% số thương binh này cảm thấy cơn đau được xoa dịu. Sau đó, ông trở về Harvard và bắt đầu tập trung nghiên cứu đề tài đó. Ông xuất bản bài báo khoa học đầu tiên vào năm 1955 với tựa đề Sức mạnh của giả dược, viết rằng các liều thuốc hoặc các phương pháp điều trị giả tạo có hiệu quả điều trị cao trong các phản ứng mang tính chủ quan. Ông đã đóng góp rất lớn vào việc phổ biến khái niệm hiệu ứng placebo trong cộng đồng khoa học và y tế. Ông đã giúp các nhà khoa học nhận thức được tầm quan trọng của yếu tố tâm lý trong quá trình điều trị bệnh.
Nhiều năm sau, các nhà khoa học đã mất nhiều thời gian để tìm kiếm cơ chế sinh học đằng sau hiệu ứng giả dược, nhưng công việc chỉ dậm chân tại chỗ với các giả thiết thiếu tính thuyết phục. Nút thắt được gỡ bỏ vào năm 1974, sau khi hai nhà khoa học người Mỹ Rabbi Simantov và Solomon Snyder phát hiện ra endorphin, một chất được tiết ra trong tuyến yên của não bộ có thể tạo ra hiệu ứng giảm đau và hưng phấn giống với morphine. Khám phá này dẫn đến một giả thiết mới lạ cho hiệu ứng giả dược. Các nhà khoa học nghĩ rằng não bộ có thể tự nó sản sinh ra thuốc. Ứng dụng của hiệu ứng giả dược. Trong y học, hiệu ứng giả dược được sử dụng trong các thử nghiệm lâm sàng để so sánh hiệu quả của một loại thuốc mới với giả dược. Nó cũng được sử dụng để tăng cường hiệu quả của các phương pháp điều trị khác. Chẳng hạn, trong các thử nghiệm lâm sàng, khi các bác sĩ đưa cho bệnh nhân tăng huyết áp một viên nang trôi chứa bột mì và bảo với họ rằng đó là thuốc hạ huyết áp, sau khi bệnh nhân uống viên thuốc giả đó, huyết áp của họ đã thực sự giảm xuống. Một loạt các nghiên cứu và thí nghiệm cho thấy giả dược có tác dụng với chứng mất ngủ, rối loạn lo âu, những người mắc hội chứng ruột kích thích, và đặc biệt giả dược có thể hoạt động như một loại thuốc giảm đau. Thậm chí, hiệu ứng giả dược còn được ứng dụng trong các cuộc phẫu thuật cho những bệnh nhân đau lưng hoặc là khớp gối và đem lại tác dụng tuyệt vời cho bệnh nhân. Hiệu ứng giả dược, với sức mạnh của niềm tin và kỳ vọng, không chỉ giới hạn trong lĩnh vực y học mà còn lan rộng và có ảnh hưởng đáng kể đến nhiều lĩnh vực khác trong cuộc sống. Trong tâm lý học, hiệu ứng giả dược được nghiên cứu để hiểu rõ hơn về mối quan hệ giữa tâm trí và cơ thể. Các nhà trị liệu thường áp dụng trong liệu pháp thôi miên, điều trị trầm cảm và rối loạn lo âu. Trong tiếp thị và quảng cáo, các công ty sử dụng hiệu ứng giả dược để quảng cáo sản phẩm của họ, tạo ra sự kỳ vọng tích cực ở người tiêu dùng. Các quảng cáo thường tập trung vào việc tạo ra những cảm xúc tích cực, những câu chuyện hấp dẫn xung quanh sản phẩm, khiến người tiêu dùng hình thành những kỳ vọng cao. Các thương hiệu cao cấp thường tận dụng hiệu ứng placebo để tạo ra hình ảnh sang trọng, đẳng cấp, khiến người tiêu dùng sẵn sàng trả giá cao hơn cho sản phẩm. Những đánh giá tích cực từ người dùng khác có thể tác động mạnh mẽ đến quyết định mua hàng của người tiêu dùng. Chẳng hạn, nhiều sản phẩm được quảng cáo có tác dụng nâng cao sức khỏe, tăng cường năng lượng hoặc cải thiện ngoại hình, nhưng hiệu quả thực tế không luôn được chứng minh rõ ràng. Tuy nhiên, người tiêu dùng vẫn có thể cảm nhận sự cải thiện nhờ niềm tin vào hiệu quả mà sản phẩm đó mang lại, tạo ra một dạng placebo marketing. Ví dụ, một số sản phẩm bổ sung dinh dưỡng hoặc thực phẩm chức năng có thể không có tác dụng sinh học rõ ràng, nhưng khách hàng vẫn báo cáo rằng họ cảm thấy khỏe khoắn hơn hoặc giảm các triệu chứng mệt mỏi. Hay một nhà hàng nổi tiếng có thể khiến thực khách cảm thấy thức ăn ngon hơn đơn giản vì họ kỳ vọng món ăn sẽ tuyệt vời, mặc dù chất lượng món ăn có thể không vượt trội hơn nhà hàng thông thường. Trong giáo dục và thể thao, khi giáo viên tạo ra một môi trường học tập tích cực, truyền cảm hứng và niềm tin cho học sinh sẽ có động lực học tập cao hơn. Hay khi có đông đảo khán giả cổ vũ, các vận động viên thường có tinh thần thi đấu cao hơn và đạt được kết quả tốt hơn. Học sinh hay vận động viên có niềm tin vào khả năng của mình thường đạt được thành tích cao hơn. Tóm lại, hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý mạnh mẽ, có thể được áp dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau trong cuộc sống. Hiểu rõ về hiệu ứng này giúp chúng ta có thể tận dụng nó để đạt được mục tiêu của mình, đồng thời cũng giúp chúng ta nhận thức được những tác động của niềm tin và kỳ vọng đối với cuộc sống. Cơ chế hoạt động. Hiệu ứng giả dược hoạt động theo một cơ chế chung trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Niềm tin đóng vai trò quan trọng, vì mọi người có xu hướng tìm kiếm sự xác nhận cho những kỳ vọng của mình. Những kỳ vọng cao là chất xúc tác cho động lực, thúc đẩy mọi người đạt được kết quả tốt hơn. Hơn nữa, môi trường xung quanh và những người xung quanh chúng ta có thể định hình đáng kể nhận thức và kỳ vọng của chúng ta. Hiệu ứng giả dược có mặt trái không? Nếu bạn đã từng nghe về hiệu ứng giả dược nơi niềm tin tích cực có thể mang lại hiệu quả điều trị bất ngờ, thì hiệu ứng nocebo là mặt đối lập của nó. Hiệu ứng nocebo là hiện tượng khi một người trải qua những tác dụng phụ tiêu cực sau khi sử dụng một chất hay một phương pháp điều trị, mặc dù họ được thông báo rằng phương pháp đó hay chất đó là vô hại. Nói cách khác, niềm tin tiêu cực có thể tạo ra những triệu chứng thực tế. Lợi dụng niềm tin, hiệu ứng giả dược có thể bị lợi dụng bởi những người không có đạo đức để bán các sản phẩm hoặc dịch vụ không hiệu quả,
Chẳng hạn, các hình thức bán hàng đa cấp, sản phẩm sức khỏe chức năng, dịch vụ tâm linh và các sản phẩm làm đẹp. Sau cùng, hiệu ứng giả dược là một hiện tượng tâm lý phức tạp và thú vị. Tuy nhiên, chúng ta cần tỉnh táo và cảnh giác trước những kẻ lợi dụng hiệu ứng này để trục lợi. Do đó, việc nâng cao kiến thức khoa học của người tiêu dùng và đảm bảo rằng các sản phẩm và dịch vụ trên thị trường tuân thủ các tiêu chuẩn y tế và pháp lý là vô cùng quan trọng. Những người tiêu dùng cần cảnh giác, luôn tìm kiếm bằng chứng khoa học và tham khảo ý kiến từ các chuyên gia uy tín trước khi sử dụng bất kỳ sản phẩm hoặc dịch vụ nào liên quan đến sức khỏe. Bằng cách trang bị cho mình những kiến thức cần thiết và luôn giữ thái độ hoài nghi, chúng ta có thể bảo vệ bản thân và những người xung quanh khỏi những trò lừa đảo. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.